ta gieo tục ngữ mà ông bà xưa để lại, rất có hiểu trong mọi thời đại của những thế kỷ trải qua. Đây là những bài ca dao tuyệt vời để mọi người cùng nhau nghe và thưởng thức, để áp dụng cho cuộc sống của mình. Biết đường dưỡng tánh tu tâm, đừng mê sắc nhãn, đừng làm bạn hư, đừng mê sắc nhãn, đừng làm bạn hư. Trong của trời siêu di huyền ảo, lòng của trời siêu di huyền ảo, lòng của người điên đảo ngã nghiêng. Thà rằng ăn nửa quả hồng còn hơn ăn cả chùm sung chát lè. Cây cao bóng mát không ngồi, ngồi chỗ nắng cách trời không thương. Ra ngồi chỗ nắng cách trời không thương. Tu đâu cho bằng tu nhà, tu đâu cho bằng tu nhà. Thờ cha kính mẹ mới là chân tu. Làm trai cho đáng nên trai, làm trai cho đáng nên trai. Xuống đông đông tỉnh lên đồi đồi ta, xuống đông đông tỉnh lên đồi đồi ta. Lên đinh qua cửa thần phù, lên đinh qua cửa thần phù. Theo tu thì nói tu thì nổi, dụng tu thì chìm. Có ai ta cũng thế này, có ai ta cũng thế này. Ai ta cũng như ngày, có ai không ai ta cũng không cũng như ngày. Vui gì hơn đọc sách hay, cần vui gì hơn đọc sách hay. Ngày ngày cần gì hơn việc ngày ngày dạy con. Đồng tiền mua mớ tôm tươi, rau mới hái mua người đảm đang. Mua rau mới hái mua người đảm đang. Người nào miệng nói tía lia, người nào miệng nói tía lia. Miệng như pháo nổ cả đời lòng, miệng như pháo nổ cả đời lòng đông. Muốn cho trọn vẹn trước sau, như mình đứng đắn mau mau học hành, như mình đứng đắn mau mau học hành. Đó là những câu trong ngôn ca dao mà người xưa truyền lại cho thế hệ ngày nay. Có rất nhiều nhưng tôi chỉ trích một phần thôi. Một đoạn ca dao tục ngữ mà Ngọc Huệ đã trích ra và gửi cho Peter làm nhạc để hát và để lưu truyền cho mai sau những thế hệ trẻ có thể nghe mà hiểu hát cái gì và những câu có ý nghĩa gì. Cảm ơn quý vị nha, hẹn lần kế tiếp.